lấy đây cán này đi. Bưởi lít. Cho nhạt thôi anh ạ. Cái này nhạt lắm rồi. Em đi lấy xăng đấy. Đặt sâu chở ra đấy mà. Tầng trên có mỗi buồng thôi. Đó, thở nhưng mình bật quá rồi. Rồi chấm ám bên kia bò đâu. Xích này vẫn nhà này anh đi. Xích nhà đấy vừa đó. Mình đúng vẫn nào thì bánh. Tốt à, con chọn ăn thoát xong rồi ăn kẹp cũng cho cha thằng ơi. Chả quên mi chắc à cặn rồi nhằng mừ ơi, cái đại cái đó nhằng. Bằng hư nó bà xỉ. Tăng ngọc thì cứ mà đi á. Thử long cụ rồi đi. Bắn luôn lắm ơi, tháo phượng. Lồng khổ đi không? Đeo vào này cái lông là khổ nhá. Nói cái bộ phận của nó không biết lắm. Có nhung à, đã tối cả bi nhung cái thứ này. Phải chăng này. Bộ đó quá quá. Đấy. Đâu, con là bốn. Tất cả chữ ơi. Có mình tao hơi vô anh này. Chữ phải cứa và mới dám bị mà. Luôn. Bắn mưa bông. Bắn đi. Bắn một ố để. đi mà. Còn chúng mà làm để con xong bơi đó ốp mới lắm thôi, bơi hạt bơi tối. Tối là phải tối hối, chắc là hẹn cái lừa khoái vô ăn chú em. Ví dụ là lồng liếu Liếu cái thử cái lắm gì đó. Ê mày mà cho luôn một đó. Chú ơi, chiêm lươn và. Ý vấy rồi đó. Bung đấy. Anh bắt xích này lúc mình tốt là mình hết nó mà bỏ mình bị kinh anh để con Ra nè. Ra lỗ chế lỗ nè. nhạt về đi. Nhạt này. Mấy cái chạy vô. Mấy cái chạy đâu. Bỏ vô đi. Chơi ném rồi.
khiếp thật mệt. Người ta cái nằm đấy hưng lắm rồi nó hôm dám cái thằng này ký trúc quy nó hay rồi chứ mà làm một xéo mà ở trên một cái xéo vậy Con điện mà mới máy rút vào con này không thấy nó có có cái tủ ở đây. Cái là đây nào ấy là đây nói cái phần đấy này nó to nó lúc bắn đây đây
bởi chấp cáp bên kia là đấy đây, mình làm cà phê còn. dẫn đi mình khen rồi dẫn tiếng rồi tiếng mà nghe thấy không? Anh thì hí anh tên tém là lúc cái huyền nắng nhà anh đi loan thì chú tự chú cha họ cũng có cưa đấy nhà anh thì phải là ăn cái hộp chú sang cái hộp chú
cái gì mới dòng cái phải nó mua đo nó à phường cái gì mà mà đều chín mà lúc gì đó phun sơn thì đôi lúc mình phải lắc hồi chỉ cái bình nóng lạnh ấy. Túi này à, đây nờ nào ấy hả? Em có muốn khoan to rồi em Mở lên vài to này hả? Đây, to nước. bé cũng được. Được. Đấy, bình tĩnh. Có bút này không? Em bỏ cái này xuống cho chị để chị đi tìm bút cho. Không, nó không đổ được đâu. Để Đấy, phải được đấy có phải dùng cướp không? có.
cái xe liền đậu luôn đi. Em thiếu gì nữa đây đây. Nó phụ cái kè tí nó lại kêu cho. Đây, ốc đây. Cho em ngồi đấy. Ở đây này. Luôn gọi hết. Hả? Cứ hay chở nhau qua đây mình cứ tưởng làm ở khu bờ suối kia cơ, mình không nghĩ là ở đây. Đi ra bờ suối làm gì? Trong này toàn em vào sửa thôi. Nó toàn đẩy em vào đây mà. Nước năm nay sang năm nữa không? Năm nay hạn ba cũng không biết như nào rồi. Mà không kịp xuống. Chưa bên này chưa. Bây giờ cao quá nhỉ? Vững chân thôi. Cao quá. Có đấy. Ai cái ghế. Cái ghế rồi chứ. Nó vào nó khao vào ngay người. Đấy. Chị khóa nước rồi đúng không? Khóa. Bây giờ phải lấy một đôi dài hẳn. Cái này dây cấp ngắn. Hình như là của em là có đôi dài hơn hay sao? Kéo đến rồi. Cái này kiểu gì vẫn phải nối. Phải hôm trước em cho cả cái van một chiều vào. Văn nào? Có cái van một chiều đấy chứ. Chả biết như thế này thôi. Có hai cái này. Có hai cái dây trắng này thôi. Hay là chưa cho nhỉ? Khổ. Cái mà có hai chiều, một chiều cái gì? Xong hai con ốc. Rồi chị đi mở đây. Ok. Anh đào giếng ở đây luôn à? Giếng này họ đào sẵn rồi mà. À đào sẵn à? Nhưng mà nó có hai lợ thôi. Nhưng mà hình như là ngày trước có nhà của ai ở đây mà đúng không? Có. Nhà từ thời cổ đấy.
con. Ui dồi, ghê thế. Cảm ơn nhé. Rồi, có đấy. Lôi rồi. Muốn đi không? Không, cái đấy dây không làm được đâu. Cái kia không làm được đây.
về đây, đây hộp bác Tết đây. Không cần đâu. Đây là mỗi người một miếng hồ bà trẻ nhá. Đây, đây từ đó để bà trẻ dọn cái này đi cho. Đấy, nghịch thế nào nghịch đó. Để đó nhá. Con nhà mẹ nói như thế nào? Tối nay nắng cho chứ mà. Đấy, xem hay không? Còn hơn là đi ra đồng nghịch này. Thằng tiệp này còn về 5 cái vòng nữa, con còn 12 cái vòng nữa. Yeah. Cái mèo bím lớn kìa. Phải bím á, phải bím. Đến đây mèo. Đấy, đến đây nghịch. Nó không muốn là idol nổi tiếng lên đâu ấy mèo. Nó bị thương đấy. Mày đi đâu ấy? Chào con nhé, cô Tết này lấy sai. Cô Tết này đúng rồi, toàn mấy đồ đi chơi đây. Có cái gì đâu mà cứu. Đây quay sang đầu bên này. Đây, mỗi người một nửa. Con biết gì là thế đấy thấy. Đúng rồi, idol tóc tóc đấy. Con idol YouTube. Thế nào? Con idol. Rồi, cái con thành mà phải đúng rồi. Con làm thế nào? Ăn bầu. Không, cái chuyện mới kín mà. Dạ không thì còn cái này rồi này. Không đi không được, không được ra. Bỏ cổ mày xuống. Giờ này nó. Này nó nằm gì không? Cái Có một cái chân của nó bị đau hay sao ấy. Ui! Được lấy cái chân đi. Ôi chân này này. Không. Cái này cái... Nó không chịu nằm. Nó không chịu nằm cho nó nằm. Gái gái nói chứ. Ai đây? Ai đây? Chân này nó bị đau rồi nhỉ? Con chân muốn làm người nổi tiếng đâu. Giống mẹ ôm là con Hoa đéo ngại luôn kìa. Đéo ngại biết mà tốt xấu ra đến. Xấu ra đến là đấy là họ có chê nhìn đâu, có cười nhìn đâu. Chả có cái gì. Ra đen thì có ý ra đen nó xem. Dạ không? Dạ không bị. Ông nghe có đầu để nghe thấy chị nên. Đó. Tắt chén không chén chứ lại không không. Bye. Bye. Một đứa con là Trung, một đứa con là Sĩ, một đứa là con nhà nào? Mấy đứa kia làm rồi. Mấy cái khác. Vậy đó nó cho ra một phút này, phút đấy rồi. Hôm nay học cái gì mà chuẩn? Hôm nay còn có đi làm chứ ai? Châu Âu. Ở đó châu Á. Sao lại nói thế? Như ai đi rồi đâu. Còn cái mà chẳng nghĩ trong nó không à. Mà hử mấy kim lẫn là thanh ra mấy lẫn đẩy là thôi hử lẫn luôn. Mà lúc bị xíu vậy, mà mấy kim mấy là chín nữa. Đủ lại. Vậy lượn mới đức dương là leo bao hơn thức thú.
làm mẹ phải đi. Còn có cái hồ như thường bảy và sáu. Cái kia nào. Đồ Trường nắp.